Nhà đầu tư thường không biết chọn vị trí nên bất động sản mãi không tăng giá. Bạn từng mua một bất động sản với hy vọng tăng giá sau vài năm, nhưng thực tế thì sao? Giá vẫn như cũ, giao dịch khó khăn, người mua lắc đầu vì vị trí không thuận tiện. Sai lầm không nằm ở sản phẩm mà là do vị trí. Anh chị chọn sai vị trí, sản phẩm nằm yên tại chỗ và vốn anh chị chôn lại ở đó, không tăng giá. Về cách giải quyết thông thường, mua đất xe, giá rẻ nhưng hạ tầng chưa có, thiếu tiện ích, khu vực không phát triển. Đây là lý do khiến hàng loạt nhà đầu tư bỏ lỡ cơ hội sinh lời. Và giải pháp đó là chọn những cái sản phẩm trong khu đô thị nằm ở vị trí trung tâm, pháp lý rõ ràng và đầy đủ mọi tiện ích, như là gói 6 Mojadiso nằm tại khu đô thị Mỹ Gia, Nha Trang. Anh chị quan tâm thì kết nối với mình để được hỗ trợ mức chiết khấu lên đến 8% và xem thực tế, cũng như là hỗ trợ anh chị tư vấn vị trí chiến lược đầu tư tới thời điểm hiện tại ở thành phố biển Nha Trang này nha.